Good morning, everyone. Chào quý vị. Last Sunday, we went over to a Korean temple to listen to a Thai Hinayana monk. Chính nhật vừa rồi chúng ta qua cái chùa Đại Hàng để nghe cái vị hòa thượng Thái Lan. He's an accomplished Hinayana meditation teacher, practitioner. Vì hòa thượng này là một người tu thiền nguyên thủy đã thành tựu rồi. And so quite a few of you went. I'm very pleased. Nhiều người đi lắm. What's your impression? Quý vị có cảm tưởng gì? Would you like to share with us? Did you learn anything? Có học hỏi được gì không? Yes. He seems relaxed. Mary Jo says he seems relaxed and humble for a person with such a big accomplishment. Cái cô này có nói là ông ta có vẻ rất là thư thả và rất là khiêm tốn, mặc dù đã thành tựu cái lớn lao như vậy. What he did is very, very difficult to do. There aren't many people who meditate who can do that. Cái việc mà ông làm này, ông thành tựu được là một cái chuyện rất là khó làm. Không bao nhiêu người thiền mà tới được cái trình độ ông này đâu. It's very, very difficult. And that's why in their tradition, they have hand-holding by their own teachers. Bởi trong cái truyền thống thiền của họ đó, họ tới trình độ này thường thường là nhờ ông thầy hướng dẫn cho. With the guidance, they can get there a lot quicker. Nhờ sự hướng dẫn đó họ tới ông này ông thành tựu nó sớm hơn. Because the monks from the prior generation, mấy ông sư mà đời trước đó, they discover this technology, this method by on their own. Những cái vị sư đời trước đó, thế hệ trước đó của ông này đó, để họ khám phá được cái phương pháp này tại vì họ tự tìm ra. What's interesting about meditation is this, cái thiền như vậy. If you don't quit, nếu quý vị đừng có bỏ cuộc, then meaning you hang in there long enough, cái vị mà cứ thiền đủ lâu đó, you naturally will understand the teachings. Tự động quý vị sẽ được hiểu. Naturally you'll be able to understand your teacher's instructions. Thế vì tu một mình đó, thì từ từ nếu từ ngồi đừng có bỏ cuộc đó, thì tự động sẽ hiểu được cái lời dạy của ông thầy tại sao là như vậy. Why is it, for example, simply a thing that happened to me? Why is it my master told me that I just read in his book that just sit longer in full lotus? Chẳng như sư phụ thầy dạy thầy rằng chỉ dạy qua sách, đọc qua sách thôi đó. Ông nói là muốn thiền hả? Ngồi kiết già đi, ngồi lâu hơn. Just sit longer in full lotus. Okay? So I said longer and longer and longer. Mà thầy bởi cái tập ngồi càng ngày càng lâu thêm. Okay? And as I said longer and longer, his instructions became clearer and they started to make sense. Bởi vì nhờ ngồi lâu như vậy, càng ngày càng lâu hơn á, thì càng thấy rằng những cái lời dạy của Ngài Tiến Hóa đó là càng có lý, càng có ý nghĩa. Okay. So it takes two things. Cái thiền nó có hai cái phần. When you do meditation, you do chant, lập thiền nó có hai cái phần. First of all, you need to have the proper instructions. Cái thứ nhất á, là cần có cái sự phương pháp nó đúng. Okay. And that comes from a teacher who's done it before. Cái phương pháp đúng là tại vì cái người thầy đó đã làm xong rồi. These instructions come from a teacher like that Hinayana monk who did it before. Cái phương pháp này là những cái lời dạy của những ông sư Thái Lan đó,
Ông đã làm tới nơi tới chốn rồi. That's number one. You need to have the proper instructions. Có cái phương pháp đúng. Number two, you don't quit. Thứ nhì là quý vị đừng có bỏ cuộc. The reason you don't get there is the most common reason that you don't get there is because you quit prematurely. Lý do rất quan trọng mà quý vị không tu được tới nơi tới chốn là tại vì quý vị bỏ cuộc. Okay? What does it mean? Why do you quit? Sao quý vị bỏ cuộc? One of the reasons is that you don't believe the instructions. Một cái lý do rất thông thường quý vị bỏ cuộc là quý vị không tin cái lời dạy. Okay? On the other hand, another third aspect of this practice, và cái là phần thứ ba của cái việc tu hành thiền đó, is the environment, là cái môi trường. Okay. For example, you meditate in a marketplace, let's say near someone who is doing an auction. Một cái thứ ba là quý vị cần cái môi trường chẳng hạn như quý vị ngồi thiền nơi cái chỗ ngôi chợ, chẳng bên cạnh người bán cá. Okay. There's constant noise, constant movement of people. Okay. This commotion will make it very difficult for you to meditate. Cái môi trường nó không có thích hợp, nó rất khó mà thiền. Okay. So even though like you drive to the temple, you take time to drive to the temple, chẳng hạn như vì cuối tuần mà you get up early, too early on Saturday morning, sáng thứ bảy phải dậy sớm như vậy, còn lái tới chùa nữa. For some of you it's over an hour drive, có nhiều người phải lái hơn 1 tiếng đồng hồ. In some cases 2 hours, nhiều khi tới 2 tiếng đồng hồ nữa. You come to the environment, it makes it's more conducive to your meditation practice. Cái môi trường đó, nó thích hợp cho quý vị ngồi thiền hơn. And not only that the environment, also the guidance. Không phải như vậy không, mà quý vị tới như vậy quý vị có được cái sự hướng dẫn. Okay. With the proper guidance, you can break through a lot easily. Just like that Hinayana monk, his teacher was with him for 10 years, and every day. Có được sự hướng dẫn thì cái vì tiến bộ nó dễ dàng và lẹ hơn nhiều. Cũng như ông sư Thái Lan đó, sư phụ của ông bên cạnh ông 10 năm liên tiếp để giúp đỡ cho ông. Every day. That's how difficult it is. How intensive it was. No, gay go như vậy đó. Okay. And so I remember once I talked to a professor. Ông thời đó thầy nhớ lại, thời đó bữa đó thầy nói chuyện với ông giáo sư đại học. He's got a PhD from mathematics from UC Berkeley. Ông này đã đầu cái bằng tiến sĩ của toán của trường đại học Berkeley. His degrees in functional analysis is one of the most difficult specialization in mathematics because it's very theoretical. Về cái ngành rất là lý thuyết không. Okay. And pretty smart person, rất là thông minh. For that kind of accomplishment, he should have been teaching at Princeton. Đáng lý là với cái sự thành cái bằng cái thesis của ông đáng lý phải đi qua giải trường Princeton rồi. But so I asked him, why is that you folks get a PhD and then you go to the university and teach Algebra 101? Thầy hỏi ông,
Tại sao cái truyền thống quý vị là ra cái bằng tiến sĩ rồi, xong vào trường đại học dạy lớp sơ cấp toán đầu tiên hết? Why is it? I didn't get it. I only got a master's, so I never knew what it takes to get a PhD and what do you do with that. Thầy đi học ra được cái bằng thạc sĩ thôi, chưa hiểu là cái điều kiện của bằng tiến sĩ là gì, và không hiểu là phải cần gì mới được cái bằng tiến sĩ, và khi mà có bằng rồi mình làm gì với cái đó. So I was curious. I said, what do you do? Why is it your tradition? You go, you get the tenure, and you go back and you teach Math 101. Nghe tôi tò mò thắc mắc tại sao họ phải được cái job cả đời luôn, xong rồi đi về lại trường đại học để dạy cái lớp gọi là mẫu giáo, lớp đầu tiên. You know what he said? Nhưng trả lời sao? Anyone knows? Có ai biết không? It easy. Take it easy. He needs to teach. So but why not, let's say master's degree classes or whatever, but why go back to teach beginning mathematics or beginning classes? Tại sao đi dạy cái lớp đầu tiên ấy? Why? Huh? She doesn't feel confident enough. No confident, doesn't feel he knows enough. Nói là dạy tại vì thiếu sự tự tin. You know, like I went to U Chicago, and the hotshots, they don't teach the beginner classes. They teach only grad students. It's a waste of time. Thì tới mấy cái trường đại học giỏi học á, thì mấy cái giáo sư mà nổi tiếng họ không có thèm dạy lớp đầu tiên đâu, họ dạy lớp cao học thôi. It's a waste of their time. Yes. Well, I went to UC San Diego, and I know professors there are required to teach 101 classes as part of their requirements to work at the university. Yes, it depends on which universities. The top tier universities, more research oriented, they only teach research. They don't teach 101s anymore. But anyway, what he said is very interesting. Ông này ông trả lời như vậy. This is a pretty smart dude, professor. He says, because it gives us the freedom. Ông trả lời là cho ông cái sự tự do mà dạy. I didn't get it. Thầy không hiểu. I heard it, I didn't get it. I still don't get it. Và thầy vẫn không hiểu ngày hôm nay. Why do I bring it up? Tại sao thầy nói đem làm cái gì? Because I believe that the reason that you get a PhD and you go back and teach even the beginner level classes, thì tin rằng những cái giáo sư mà ra bằng tiến sĩ xong trở về lại dạy những cái lớp đầu tiên sơ khai thôi. It's very important to do that. Rất là quan trọng làm như vậy. Why is that? Because these people know how to get from point A to point Z. Tại vì mấy ông thầy này biết làm sao đi từ bước đầu cho tới mục tiêu cuối cùng của mình. Agree or disagree? It's so important, isn't it? Cái đó rất là quan trọng. When you go to learn something, don't you want to learn from a person who knows what is the ultimate, how to get to the ultimate end goal? Bất cứ cái việc học cái gì, muốn học với cái người mà biết từ bước đầu cho tới cái mục tiêu cuối cùng của mình, đúng không? Similarly, it's so important to pick a teacher, cũng tương tự như vậy. Khi mà học thiền cũng vậy. You learn Chan, you want to learn meditation, you want to learn from a person who knows how to guide you to the ultimate end goal. Cái thiền cũng như vậy. Cái vị thiền là cứ học cái phương pháp, muốn được cái sự hướng dẫn của một cái người thầy mà biết từ cái bước đầu cho tới bước cuối cùng luôn. Agree?
See, that Berkeley guy still doesn't understand what it takes to teach you. Ông giáo học ngoại sư vẫn chưa hiểu cái tầm quan trọng của đó. More than that, I venture to add one more thing. Và thầy còn xin đề nghị thêm một cái phần thứ nhì nữa. Because this guy, this professor knows how to go from A to Z. Cái ông này biết từ A tới Z, okay? He's able to provide encouragement to the students who has the potential to go from A to Z. Yes? Và chuyện cái này rất là quan trọng. Cái đây là cái nhiệm vụ của người giáo sư. This is the duty in my mind of a professor. Is to spot the people who has the potential, who have the desire to go all the way to the end and provide them with guidance and encouragement not to drop out. Đối với thầy, cái nhiệm vụ của người giáo sư mà giỏi đó là phải nhận ra được cái người có cái căn cơ, có cái sức và có cái sở thích là muốn học tới nơi tới chốn luôn và khuyến khích cho họ để họ học tới nơi tới chốn. That to me is the duty of the PhDs, the professors, to contribute to their field by adding more talented people. Đối với thầy đó là trách nhiệm của một cái người giáo sư mà trong nghề của họ muốn cống hiến vào cái nghề của họ bằng cách là đào tạo nhân tài tới cái trình độ cao cấp nhất. Okay. Similarly, in that happened to that Hinayana monk, tương tự như vậy, ông sư đó, his master, his teacher, saw this person's potential, so he spent his time and made a commitment to guide him to all the way to their inner training. Thành cái sư phụ của ông sư này cũng là tương tự như vậy. Ông thấy được cái căn cơ của ông này, thành sẵn sàng đầu tư vào ông này, giúp đỡ ông này tu tới nơi tới chốn. Agree, disagree? Đồng ý là không đồng ý? Okay? They don't articulate it like that, but I feel that's the process that the great meditation teachers go through to teach us meditation. Thành thầy không thường ta không nói như vậy, bên Nguyên Thủy không nói như vậy để thầy thấy là kinh nghiệm thầy thấy là những cái ông thiền sư mà giỏi trong Phật giáo mình là có cái đã từng làm như vậy. Okay? Questions or comments? Kiệt thắc mắc gì không? So this monk there, that monk there is so blessed. Thành cái ông sư nó rất có nhiều phước. To be able to find a teacher to provide him guidance, and then rất được có phước, có được một thầy để mà hướng dẫn mình như vậy. Okay. Questions or comments? Ai muốn nói gì không? Okay, that's all I have for you today. Anyway, anyone wants to bring up anything? Có ai có muốn thắc mắc, có muốn hỏi gì không? Yes. I would like to ask, there is this question in my mind. It just came out to the word harmony. Harmony. And how do you define living in harmony? I mean, it just came that word, and I just. Oh, do you want me to? Yeah, it's okay. Yeah. Put it closer to your chin. Okay. Just the question is about the word harmony. Is living in harmony. Living in harmony, because it popped up in her mind when she's meditated. Yes? Did it pop in your mind, the question popped in your mind, how to live in harmony when you were meditating? It just came as a nice word and something came like Okay. that.
I was trying to place words in her mouth, but she's too honest. What is how to live in harmony? Câu hỏi làm sao sống trong cái sự hòa hợp. Okay, anyone would like to take a stab at it? Có ai muốn trả lời, giúp thầy trả lời không? Anyone? How do you live in harmony? Mà sống trong cái sự hòa hợp. Yes. I think living in harmony is just being free, not having the attachments of everything else that's going on around you, being able to just be. She says, let me paraphrase what she just said. She says, harmony is to be free, meaning that you're not attached to things around you. No big deal. Okay? Is that it? When you look at attachments, everything around us is temporary. This state that we're in is a temporary state. So I think a lot of it is being able to let go of everything that we think that we know. So everything is a transitory, temporary, and we need to learn to let go of everything we know. Okay? Let me ask you this. For example, how can you live in harmony with someone who hates you, who attacks you, who criticizes you, who doesn't like you? Thầy hỏi, nếu như vậy đó, thì làm sao quý vị sống với hòa hợp với cái người mà không thích quý vị, ghét quý vị, coi thường quý vị, khinh thường quý vị, who looks down upon you? How can you live in harmony with such people? Làm sao sống với cái người mà hòa hợp với những người như vậy? Ta khinh thường mình, ta coi thường mình, ta mắng nhiếc mình, ta ghét mình. How? You know, for me personally, just with as many people that I've dealt with, I realized that it's not me. It's not a personal thing. Oh, she's her voice is clear. It's like a bell. We don't need to do that. I'm very loud. Not loud. It's a resonant. Very good. Maybe the meditation helped. When I meditate, my voice becomes weaker. You meditate, your voice becomes stronger. That's very good. I'm sorry. Repeat that, please. When you're interacting with anyone, for me personally, I realize that it has nothing to do with me. Yes, nothing to do with her. Không có liên quan. Không là lúc mình liên hệ người khác, nói chuyện khác thì đừng có nghĩ nó liên hệ tới mình. Yes. We all So have they hate you has nothing to do with you. Người ta căm hận mình, nó không có liên quan tới mình. Really? They said I hate you. The things that I'm going to destroy you. The things that we see in other people are I'm going to usually get a you fired. reflection of who we are. So it has nothing to do with you. It's You're what ugly. that person is seeing in themselves. You're so ugly. It has nothing to do with you. I don't It take doesn't bother you. It doesn't bother me anymore because Hallelujah. I'm in a different state. Impressive. It gets personal. What I'm getting at is, it's very hard to say it has nothing to do with you or it's temporary when it's so personal. They hate you and the boss is trying to fire you because he hates your guts. Okay? He doesn't like the way you look. Okay? Hạng như ông sếp hãng mình cố ý làm đủ mọi cách để mà đuổi mình tại vì không thích cái mặt mình. Okay? How can you live in harmony with such people? How can you live in harmony with conflict when you're in conflict? Làm sao mình sống trong cái hòa hợp khi mà mình đang bị sự xung đột? Life is conflict, isn't it? Cuộc sống là sống xung đột, yes. So what's the question? Maybe it has to do with the fact, how do you live in conflict? Okay? How do you handle conflict so that you still have a harmonious life?
Sao mà sống trong xung đột mà vẫn trong hòa hợp với người khác? Yes, Mark. How? See, Mark is experienced. Thank you. I would say you focus. For example, your wife yells at you, như vợ mình mắng nhiếc mình. How do you live in harmony with her? Now you're touching. Yes, sir. I would say you focus on your meditation practice Focus on meditation practice. and let kind of things, be the way they be. Because if you try to do it intellectually, you'll always fail. If you ask yourself, am I being harmonious? Am I feeling happy all the time? The only thing that will happen is that you will be more unhappy. Nếu mà cứ nghĩ về mình cái hạnh phúc hoặc là cái bất hòa hợp thì mình chả có giúp đỡ gì hết đó. And it says, let it be. Your question is just meditate, and can I paraphrase like meditate and let it, slide off you, bounce off you. Don't get affected by it. Is that what you say? If the wife yells at you, say. Meditate and the answers will come. I would say meditate and the answers will come. Oh, the answer will come. How to react when your wife yells at you and threatens divorce. Yes? It gets very personal sometimes, yes? Yeah. So what do? You just, very straightforward question. She comes in and says, and she yells at you. You're good for nothing, husband. What do? You meditate? Well, yeah, first I've meditated, I've practiced and thanks to that. Then she I says, will not, where are you going? I'm talking to you, how dare you walk away from me? How can you meditate? then you're able to listen better. And because you're able to listen, they feel understood. Người ta mắng nhiếc mình đòi kiếm chuyện của mình sao mới đi thiền bây giờ ông nói mày tu thiền là nó sẽ xong chuyện hết. Nó thiền sẽ được, bà đang mắng mình mà thiền cái bà mắng nặng bà còn giận mình hơn nữa. She'll go crazy, you walk away from her. Yes? You don't walk away. You don't walk away, so what do? You cower? No. No? But you don't, like you said, you don't react when you are emotionally, Đừng có phản ứng. you're angry. Would that work? I ask you. You yell at your husband, okay? And he's like, would that work? Mình hỏi cái vị mấy bà đó mà mắng chồng mà chồng cứ trơ như đá vậy. It makes them more upset, I think, in general. Yes, you get more upset because why are they more upset? They feel like you're ignoring them. Okay. The yelling has no effect yet, so they better escalate. Huh? Nó nguy hiểm lắm, tại khi làm như vậy người ta nghĩ mấy bà có thể nghĩ là cái gì coi thường mấy bà, hoặc là mấy bà nghĩ là mình mắng chưa đủ mạnh, phải mắng hơn nữa. Yes. What to do? Làm sao bây giờ? Can't meditate. Thiền không được. And you meditate too long, by the time you come back, she's not there. She may not be there. The kids may not be there. Ngồi thiền lâu quá, lúc bình tĩnh lại, trở về chưa chắc bà xã còn ở đó, con cái chưa chắc nó còn đó, chắc họ dọn đến chỗ khác rồi. What to do? How do you live in harmony? Làm sao sống trong hòa hợp được? You compromise. Mình phải what's compromise tiếng Việt là gì? You need to compromise. Mình phải xuống nước. She says, I asked her what compromise. Vietnamese says compromise like
you get along with that. No, I say compromise in Vietnamese should be you lower yourself. Okay, that's compromise, what it means. Okay, you better get it straight. The compromise is to sell yourself. Sell your principles. You better believe it. Okay? I see the man understand. That guy understands. He's well trained. How you live in harmony? Làm sao mà sống trong cái hòa hợp bây giờ? He's got a point. They both have a point. Hai người này có lý. Do you have something to add? You know what? It came. I guess that while I was asking, I know I was asking something, and the answer came as being. It just came harmony. I don't know if it's being harmony, being with yourself, or living harmony, or to living harmony. It was hard to define, but it came as an answer to a question, like, I guess how to live that plentiful life, and then at some point I was feeling I'm living a plentiful life where I am at a peace, but then it came the answer harmony. So then my question came, how do you define harmony? How is that? Yes. You define that life of harmony. Here's how I see the problem. Thầy thấy vấn đề như vậy nè. Why do you need to live in harmony? Tại sao quý vị phải sống trong hòa hợp làm cái gì? Why? Because someone is making life, someone is picking a fight with you, is creating trouble for you. Yes? Quý vị chỉ thấy sống trong hòa hợp là tại vì quý vị có người đang kiếm chuyện với quý vị. If no one picks a fight with you, there's no need to worry about harmony. Agree? Nếu không ai kiếm chuyện quý vị hết á, okay, thì đâu có cần phải sống hòa hợp làm cái gì? Không có cái nhu cầu đó. You see that? Agree, disagree? There's no need for harmony if no one picks a fight with you. You're in harmony already. It's not even a problem. And you know what is true? And now that you mentioned that, I was seeing these news about Trump, and and I guess I went to sleep thinking, oh my God, like there is conflict, there is conflict, and wherever you go, there's people that will disagree with you, and for you to stay, when you're meditating, you are at peace, nobody's bothering you, and yes, I guess, how you go along in your life in harmony when all of these things are happening, because you get this good state of mind when you get to feel that peace, and how to conserve that, and not to conserve it, but yes, I guess. Okay. You see why this lady's answer makes sense. Bởi cái câu trả lời đúng. Someone picking a fight with you is only transitory, it's temporary. Cái câu trả lời đúng là tại vì người tới kiếm chuyện quý vị chỉ là tạm thời thôi. She has only so much energy to pick a fight with you. When she runs out of energy, she has to stop. Yes? Người ta có hàng, ta kiếm chuyện cái vị chỉ có khi nào ta mệt ta có thể ngừng lại. Okay? Thành cái đó nó tạm thời, nó tạm bợ thôi. It's temporary. You don't need to be attached permanently, long term. It's a temporary state. Don't get a long-term solution to try to address it. Okay? Chỉ tạm thời thôi, không cần phải lo nhiều. And then Mark's also right. Ông Mark cũng đúng, but he didn't quite phrase it. Because what I call him is a gentle giant.
Ông này đúng vậy đâu, ông biết cách giảng vậy. He says, I meditate because, I don't let it affect me. Okay? You don't put it in terms of because, if your wife picks a fight with you, okay, you deserve it, of course. We know that. This guy's good. Yes, we deserve it. Okay, let's face it. Okay, if they pick a fight with us, we deserve it. Thứ nhất, người ta kiếm chuyện của mình là lỗi mình. It's our fault. Let's face it. Okay. Người ta kiếm chuyện của mình, thứ nhất, mình phải chấp nhận là lỗi của mình. Don't blame it on them. Đừng trách lỗi người khác. It's your fault, then you take it and you swallow. Nếu cái việc chấp nhận lỗi của mình thì mình chấp nhận và mình chịu đựng. You bear it. So you become stronger so that it bounces off you. You're not affected by it. Yes? Thành ra cái vị thiền, when you meditate naturally, you become stronger. Cái vị thiền tự động, cái vị có sức chịu đựng. You're more resilient. You can take a beating more than before. The people who meditate can take more of a beating. Sự thật là cái người mà thiền, những người thiền, họ có sức chịu đựng, họ cao hơn. Agree or disagree? You become more patient naturally with meditation. Những cái người thiền tự động kiên nhẫn hơn. You become more patient. Yes. Resilient là cái sức chịu đựng nó dài hơn. Right? Resilient means like it bends, it doesn't break. Okay? Cái sức chịu đựng dẻo dai hơn. Okay? All right? Meditation makes you a lot more resilient. It increases your resilience. Cái thiền, công phu thiền càng ngày càng cao thì sức chịu đựng khi mình càng ngày càng tăng trưởng. Okay? So that, why is it important? Tại sao nó quan trọng? So when your wife yells at you, instead of getting afflicted, thì có nghĩa khi mà vợ mình mắng mình, thay vì mình phiền não, okay, you can absorb it. Mình vẫn chấp nhận được. And yet you don't get afflicted. Mà mình không bị phiền não. Alright? That's a way of chant. Cái đó là cái công phu thiền. When people attack you, when people are coming to pick a fight with you, you don't fight back. You take it. You absorb it. You accept it. Ngàn khi người ta tới kiếm chuyện với quý vị, công phu thiền là quý vị phải biết chấp nhận, chịu đựng. You bear it. Like you sit there and bear the discomfort in your legs when you cross them. Giống lúc quý vị ngồi thiền, tập kiên nhẫn cái khó chịu trong cơ thể khi mà mình xếp bằng cái chân. It's uncomfortable. Yes? It's not a natural posture. Cái đó nó không có cái tự nhiên. Cái tư thế nó khó chịu lắm. And you bear it. That increases your resilience. Quý vị nhẫn chịu cái khó chịu trong cơ thể, cái quý vị ngồi thiền, nó tăng trưởng cái sức chịu đựng của quý vị. Naturally. Okay? Allows you to absorb the blows and not get afflicted. Bạn có thể tăng trưởng cái sức kiên nhẫn chịu đựng của quý vị. That's very important. Because if you're under attack and you, as Mark says, I don't get afflicted. I don't get afflicted. You actually are making them more afflicted. You're challenging them. It's better to absorb it. Yes, it hurts, but it can't kill me. I can bounce back. Hay hơn là khi mình bị tấn công, mình nhận cái đau, nhưng điều mình có thể gỡ lại được. You bounce back. That's a better way to deal with the attack. Agree, disagree?
Khi người ta tấn công, you don't tense up, đừng có gồng lên. Okay? You tense up, it's not very effective because they increase the intensity of the attack. That's all they do. If you're not affected, they get afflicted, they will increase it. Okay? Nếu quý vị mà trơ người ta càng giận thêm nữa. Okay? The better way to deal with being under attack in a conflict is that to be able to absorb the blows. Okay? Thành lúc mình bị tấn công á, tốt nhất là mình có sức chịu đựng, mình có thể nhẫn chịu được. Yes? Master, what's the mental attitude that goes along with that action? It's your fault. Do you take responsibility? It's your fault. Don't blame on her. See, you blame it on her. She's being unreasonable. And if you do that, you're fueling further conflict. You accept it's your fault. Ultimately, if you really have any wisdom, really you understand it's your fault. Right now, you don't understand it yet. But eventually, when you become a guy like a Thai monk, then you see it's your fault. I assure you. Cái thái độ làm sao để cái vị nhận chịu cái sự đầy đọa hành hạ người ta, mình coi lại cái lỗi của mình, chấp nhận là lỗi của mình. Hiện bây giờ quý vị chưa hiểu đâu, quý vị chưa đủ trí huệ để thấy được là lỗi quý vị đâu. Khi quý vị tới cái trình độ thiền của cái ngài Tăng Thái Lan đó, quý vị sẽ thấy rằng cái đó lỗi của mình. Lúc đó thực sự mới có trí huệ. All right? So, furthermore, chuyện quan trọng là như vậy. To live in harmony, sống trong cái sự hòa hợp, is to live when there is no disharmony. Okay? Theo định nghĩa, là muốn sống trong hòa hợp là mình không sống trong cái sự không hòa hợp. Be careful. You get it? Có ai hiểu không? Meaning, to live in harmony, you need to learn how to deal with disharmony so that there is no disharmony. Nói cách khác, quý vị muốn sống trong hòa hợp, có nghĩa là quý vị phải biết cách giải quyết cái sự không hòa hợp để nó không thể có không hòa hợp được. That's exactly what Marx just said. But his approach is wrong, that's all. But the principle is correct. Okay? Quý vị, in order to live in harmony, it varies from situation to situation. Okay? Muốn sống trong hòa hợp là mỗi trường hợp nó mỗi khác. And each case, when there's disharmony, you learn how to deal with it so it doesn't arise again. Nói cách khác là quý vị muốn sống trong hòa hợp, có nghĩa là quý vị phải biết cách giải quyết khi mà không có sự hòa hợp để trong tương lai nó không thể xảy ra nữa. So it's a growing process. It's a growth process. You learn more and more how to better resolve disharmonies. Nói cách khác, there's no such a thing as harmony. It's only disharmony. Về cái nhà Phật á, thì có sự hòa hợp, chỉ có sự không hòa hợp thôi. Hòa hợp có nghĩa là không có không hòa hợp. In a Buddhist perspective, from my perspective, harmony is just the absence of disharmony. There's no such a thing as harmony. That's how I started with, but you didn't get it.
Thầy cũng bắt đầu thầy nói như vậy là hòa hợp có nghĩa là không có bất hòa hợp, chứ thiệt ra không có hòa hợp. There's no such thing as harmony. It's only absence of disharmony. Meaning, by the definition, it means that you have to learn how to solve disharmony. That's all. That's how you live in harmony. Nói cách khác, sống hòa hợp có nghĩa là mình học cách để mà giải quyết khi mà không có hòa hợp. So then it will come just by acceptance, or that would be just. You come with the attitude that there is disharmony, I need to learn how to resolve this. Có nghĩa là cái vị sống trong hòa hợp, có nghĩa là cái vị khi mà thấy bất hòa hợp, cái vị nói là có sự bất hòa hợp, tôi phải học cái cách để mà giải quyết cái sự bất hòa hợp này. That's all. So it changes from case to case. Và nó đổi tùy cái hoàn cảnh, tùy mỗi cái trường hợp. Okay? You learn. It's a learning process. You learn to live in harmony by learning to resolve disharmony. That's all there is to it. Thành sống trong hòa hợp có nghĩa là cái việc học cách để mà giải quyết khi mà không có sự hòa hợp. Chỉ có như vậy thôi. That's all there is to it. It's a learning process. Đó là một cái quá trình để mà học hỏi, để mà tiến bộ. It's a self-improvement process. Đó là một sự. Agree, disagree? Đồng ý hay không đồng ý? Because no matter how nice and calm you are, agree? They still come and pick a fight with you. Một quý vị có tốt, đẹp bao nhiêu thì cũng có người tới kiếm chuyện quý vị. Yes? No matter how kind you are, how generous you are, how great you are, how good you are, how compassionate you are, there's still someone who doesn't like you, who come and pick a fight with you. Tại bất cứ quý vị có tốt đến chừng nào, có hoàn toàn chừng nào, vẫn có người không thích quý vị và tới kiếm chuyện quý vị. So you have to learn to deal with it. That's all. Thành ra mình học cách là you learn by the start with the principle, yes, that you're not picking, it's your fault. Bắt đầu bằng cách là cái thái độ đó là lỗi của tôi. It's your fault that they come and pick a fight with you. Absolutely. You better believe it. Nếu mà cái thái độ tự ti hết đó, cái việc phải hiểu rằng là người ta kiếm chuyện mình là lỗi mình, nhưng phải lỗi người ta. It's not their fault, it's your fault. Get that straight. It's your fault. No two ways about it. Okay? Why is it your fault? Tại sao lỗi mình? That's part of the learning process. Cái đó là cái học hỏi để mình biết tại sao lỗi của mình. Mình đâu có xứng đáng để mà được đối đãi như vậy, đâu có làm gì sai lầm đâu. I don't know. I just don't like you. And that's what they say. I don't like you. Give me an example. I keep on telling this story, anecdote, but most people don't get it. Cho cái ví dụ quý vị biết. In the Buddha was walking with his disciple Ananda. Đức Phật đi nhiều với ông đệ tử Ananda. Ananda is very, very, very smart, very intelligent. Ananda rất là thông minh. And they walk by, and they saw this merchant. Sau một người bán hàng. This merchant here, he's selling this Tupperware. Let's call it Tupperware. And this selling hotcakes. Bán mấy cái son mà rất là đắt hàng. And people were lining up, nhiều người tới xếp hàng tới mua because the best deal in town. Nó rẻ mà tốt vậy sao? And you know, people are lining to pay him, right? Người ta xếp hàng tới mua đồ, ông trả tiền không á. And you know, he sometimes, to some people, he's very, very sweet and very cordial.
And some other, he's very rough, and he just like he didn't seem like he didn't feel like selling this person wants to buy a lot from him even. Có người ông tử tế, có người ông là rất là khó chịu. So Nanda said, we're honored on one. Why is that? Thì Nanda rất là lẹ, quan sát rất là lẹ, hỏi bạch Đức Thế Tôn tại sao như vậy? Why is he nice to some people and so unpleasant and so rude to so many others? Tại sao ông này tử tế với một nhóm người này mà rất là bất lịch sự với một người khác, mà không cần biết nó mua nhiều ít. No matter if they pay a lot, buy a lot, doesn't matter. He's very rude to them. Okay? The Buddha said, in a prior life, Đức Phật kể là kiếp trước á. Okay? There is a convict. Kiếp trước có một cái người tù nhân. He's a prisoner. Back then, before we were executed, trước khi mà thời đó, trước khi mà mấy cái tù nhân mà trước khi bị xử tử đó, they were paraded throughout the marketplace, on the streets. Thời xưa đó, mấy cái tội nhân đó là được chở ra, công khai đi chở trên đường tới cái chỗ để mà nó chặt đầu. Okay, so they were paraded on the streets to the executioner, to the place of execution, and then so that it's a certain example for the population. Đời xưa đó, mấy ông vua thích làm như vậy để mà răn dạy dân chúng là những người tội hình như vậy sẽ bị giết. So if you commit such crimes, you will be executed. Okay, that's a lesson from the king. Đời xưa có cái bài học như vậy. So as this prisoner was being paraded, thì có lúc mà ông tù nhân đang được dẫn đi tới đường để bị chặt đầu đó. Some people will say, oh, what a poor man, look at him. You know, he's too young to die. Có người thì, trong quần chúng nói là cái ông này còn trẻ, cái mặt con hiền, tại sao mà tội nghiệp quá, tại sao sắp bị chém đầu. And some others would look at him, look at this ugly man. Có người khác thì nói cái ông này sao mà dễ ghét, dễ sợ. And would pick up, stones and throw at him, lượm đá quăng tới nó. Even kids, they tell the kids, hey kids, throw the stones at this bad man. Con dạy con mình con cầm cái đá mà quăng tới nó đi, cái ông này ông xấu dễ sợ lắm. And guess what? This merchant now, years later, many lifetimes later, this prisoner now became the merchant. Bây giờ cái ông tù nhân đó sau bao nhiêu kiếp rồi trở thành cái ông bán son này. Became the merchant of Tupperware. And then the people he's nice to are the one who had sympathy for him. Cái ông bán son này, ông tử tế những cái người lúc trước có cảm tình với ông á. And he's rude to the people who were throwing stones and had no empathy for him. Và đối với những cái người mà không có rất tàn nhẫn với ông thì ông thái độ rất là khó chịu. Can you see that? So if the merchant is not polite to you, it's your fault. It's not the merchant's fault. You get it? Ta có nghĩa là cái người nếu mà người bán hàng mà không có tử tế với mình, đó là lỗi quý vị, không phải lỗi của ông đâu. Don't say you don't deserve, you didn't do anything wrong. Đừng nói mình đừng làm gì sai. Okay? Cut it out. You did something wrong, that's why now you yell that. Trong quá khứ quý vị làm gì sai, thành bây giờ mới bị mắng lại. Seriously. I gotta watch what I do. You better watch it. It comes, whatever happens to us is from a prior karma. Cái gì mà nó xấu xảy ra cho mình, nó tại vì kiếp trước mình tạo cái nghiệp đó rồi. Okay? What is good to us is because you did something good as well. Think about it. That's wisdom. Cái đó là cái trí huệ đó. Cái gì tốt xảy ra cho mình tại mình trồng cái nhân tốt. Cái gì xấu nó xảy ra cho mình là tại vì mình trồng cái nhân xấu. Nói cách khác, người ta mắng mình là tại mình làm gì sai, người ta mới mắng mình được. In other words, if you yelled at right now, if you abuse right now, okay, if your wife beats up on you right now, it's your fault. Let's get this straight, okay? Question. Ai đồng ý là không đồng ý? Does it help? It may look like you did nothing wrong today.
I was sitting, I did nothing. Why did he come over and hit me? Tại tôi ngồi yên tôi đâu kiếm chuyện, người ta ông tới tôi tát tôi một cái kiếm chuyện với tôi. I did nothing wrong. Not this lifetime. Okay? Yeah. Does it help? If you understand that, it relaxes you. Khi mà hiểu quý vị với cái thái độ như vậy, mình mới như, it's okay, what's a big deal? Beat me up. I still love you. Oh my. And that's how you live in harmony, by not creating more conflict, by absorbing it, by paying it off, and not creating more conflict. Mình sống trong cái hòa hợp là quý vị đừng có tạo thêm bất hòa hợp nữa, mình chỉ chấp nhận nó thôi. Is that clear? You accept the punishment, the unfair punishment to some people, but you don't create more conflict. That's how you live in harmony. It's that simple. In other words, she says, harmony becomes disharmony in the future. And then it comes back to harmony. Everything is temporary. Don't be too attached. Okay? That's called love. Sometimes you love them, sometimes you hate them. And that's all part of love. Nói cái khác, yêu thì yêu dễ sợ lắm. Mà trong cái yêu dễ sợ có cái ghét dễ sợ lắm luôn. Tập cho nó quen này. Okay. There's no such thing as pure love. That doesn't exist. This poor man, I don't envy you. Okay, thank you. Let's go to lunch.